Dr. Coco is okay. Are you tired, me? A bit. Really? Not very hungry because in the aeroplane we eat. Yeah. I introduce Dr. Coco to Yeah. all my friends. Yeah. I will contact them and I will give them the telephone call. Yeah. Don't worry. Cái này là bác sĩ vừa nói ấy, nó bị trên khoang á, nên là nó bị lắc. Cái đầu tiên là mình fix cái đấy trước đã. Còn mũi của cô nó đang tụt xuống rồi. Hạ thấp chỗ này và nâng cao cái đầu mũi thì nó sẽ đẹp. Cái mũi của cô ấy mà không làm nó sẽ bị thủng đầu mũi ấy, tại vì nó mỏng quá rồi. Cái da đầu mũi của cô bây giờ nó hơi mỏng á, nên là bác sĩ sẽ thêm phần trung bì á, ở vùng bẹn mình đặt thêm đầu mũi thì nó